chào các bác. Hôm nay ra Hà Nội tổ chức cái chả cá Lã Vọng này, chả cá Thăng Long này đó. Cứ tưởng cái gì nó hoành tráng nhưng nó là rau này, cái cá này, rau thì là với hành bỏ ở đây này. Đấy, xong cái này ăn với mắm tôm thôi. Mời các bạn nhé.